Rồi bây giờ mình muốn làm lên mình chà ha, nhớ ha này. Chà nó có xấu với cái chỗ mà không khỏe không cô? Xấu chứ, mình chà nó mới bám. Mình làm như vậy á, chút là cái chỗ hành làm giấy lao. Cạo ba lá rồi mình tán tại đây nha. Vậy cái con này nè, tán ha, cái màu nó phải loang ra ha. Rồi em vẽ một cái tư thế ha, từ hai chiều cho chị coi ha. Lên cái móng tay này nè, nó bị mất cái nó phải hai chiều á, cho nên mình vẽ xong mình lật móng tay ta vô lên. Rồi hết chiều rồi đúng không, lật tay lên vẽ tiếp. Châu vẽ ra sao chị Châu? Đó, nếu mà mốt mình làm mà mấy cái hoa tròn như thế này nè. Đó là mình vẽ hai chiều ha, nếu mà mình vẽ bị còn mình vẽ được thì mình vẽ ngược lại. Khi mình vẽ nè, mình để ý cái nền tán của mình nè, nó khô nè, thì mình thêm chấm miếng nước ha. Ủa phải chấm miếng nước hả cô? Nó bị khô á, nó bị khô cái này nè, mình vẽ nó không có trơn, nó không có trôi cái. Don't stop. Don't stop.
Don't stop.